Có một loại nhà càng xây thêm càng chật. Có một loại trí càng vun thêm chữ càng mù lối trở về. Có một loại người càng có tất cả thì càng rỗng không nơi cốt tủy. Người đời thường sợ rỗng, sợ không biết, sợ không có, sợ bị quên, nên lấp bằng lời, lấp bằng tên gọi, lấp bằng danh vị, chứng chỉ, sở hữu và cả thứ gọi là thấu hiểu. Nhưng đạo không bước vào chỗ đã đầy, gió không trú giữa căn phòng bị bịt kín, và nước không thể thấm vào lòng đất đã nén cứng bởi bê tông ngờ vực. Trong thẳm sâu vẫn có một điều không ai dám nói. Chính cái biết đôi khi là thứ chặn đường. Chính điều ta tưởng mình đang có lại đang làm nghẹt mạch sống. Và đôi lúc thứ ta gọi là ngộ chỉ là ngộ nhận được sơn vàng bằng ngôn từ đẹp đẽ. Cổ nhân không giảng nhiều vì họ biết giảng là đắp thêm một lớp, mà đạo là nơi không còn gì để đắp. Có kẻ vào rừng chặt hết cây để tìm suối. Có người đập vỡ cả gương chỉ vì nghĩ rằng mặt mình đang tối. Có kẻ vội vàng đuổi theo cái chân lý không lời bằng ngôn ngữ của hàng vạn lời. Lão Tử từng dừng lại giữa chợ người rồi nói: cẩn trọng, có khi họ đang nói về một thứ khác. Vì đạo không nằm trong cái họ đang gọi là đạo. Và rỗng không phải là thiếu mà là dụng, nơi không ai giữ lại được gì nên đạo mới có thể đi qua. Nếu rỗng thật là dụng lớn nhất, vậy vì sao con người càng có nhiều càng thấy thiếu? Nếu thứ sâu nhất không thể gọi tên, thì có phải chính ngôn ngữ đang tạo ra một khoảng cách âm thầm mà không ai hay biết? Và nếu ta đã quá quen với việc đi tìm, với việc lấp đầy, với việc gọi tên, giải thích, hiểu cho ra lẽ, thì có còn cơ hội nào để đạo bước vào khi bên trong đã không còn chỗ trống? Trong Đạo Đức Kinh, chương thứ 11, Lão Tử nói một câu mà hậu thế mãi mãi không nên hiểu bằng lý trí. 30 nan hoa cùng trụm về một trục, nhờ chỗ không mà xe vận hành. Nặn đất làm chén, nhờ chỗ rỗng mà chén có thể chứa. Cái không ấy mới là chỗ dùng, cái rỗng ấy mới là chỗ có, và cái vô ấy mới là khởi đầu của mọi hữu. Nhưng người đời cứ mãi lầm rằng phải thêm mới đủ, phải có đầy chữ, đầy hiểu, đầy danh, đầy lý, đầy bằng chứng thì mới nắm được đạo. Nào ngờ chính lúc ấy tay đã quá đầy, lòng đã quá chật, gió không còn đường đi. Lão Tử không nói nhiều về thành công, phát triển, vượt qua chính mình, chiến thắng nội tâm, vì tất cả những điều đó nghe như đầy nhưng lại rỗng. Còn cái rỗng mà Lão Tử chỉ ra là rỗng có gốc, rỗng để thông, rỗng để sống, rỗng để đạo có thể chảy qua như dòng suối không vướng rác. Nếu cái ly đã đầy cạn tri thức thì nước của đạo rót vào chỉ đục thêm. Nếu tâm đã đầy ý niệm, tu để chứng, hành để đạt, thì mỗi bước đi không phải về gần đạo hơn mà là xa thêm một lớp áo. Rỗng không phải là thiếu sót, rỗng là từ chối cái giả đầy để giữ lại một chỗ cho cái chân thực ngự xuống. Giống như trời, không vì trời rỗng mà nó vô dụng. Chính vì trống mà ánh sáng có thể đi qua, gió có thể trườn về, sao có thể mọc, mây có thể tan, mưa có thể rơi. Và người cũng như vậy, chỉ khi buông những thứ đang đè lên khí sống thì hơi thở đạo mới có thể nhập vào. Người học đạo đời nay phần nhiều không sai ở chỗ siêng năng, mà sai ở chỗ không biết dừng, không biết gạn lọc, không biết để rỗng, không biết rằng học thêm một điều chưa chắc đã gần đạo thêm một bước. Trang Tử từng kể chuyện người gác gương. Một người hàng ngày lau chùi chiếc gương cổ, nhưng chưa từng một lần nhìn vào trong đó để thấy mặt mình. Khi được hỏi tại sao, y đáp: ta lau cho sạch để người khác đến nhìn. Đó là hình ảnh người đời này học đạo để trưng bày, nắm triết lý để nói lại, gọi tên sự lặng mà lòng chưa từng tĩnh. Chư vị cổ nhân không để lại đạo như một triết lý để hiểu biết, mà là một con đường cần dọn trống. Trống vọng tưởng, trống khái niệm, trống cả cái tôi muốn biết đạo. Khi Lão Tử nói đạo khả đạo, phi thường đạo, là để cảnh báo rằng hễ còn gọi được nó thì đã lạc rồi.
Và hễ còn ôm lấy cái rỗng như một phương pháp thì nó cũng không còn là rỗng nữa. Thế nên rỗng không phải là thái độ, mà là bản tính, không phải là kỹ thuật, mà là tự nhiên vô ngôn. Cổ nhân sống trong rỗng không phải vì họ từ chối thế gian, mà vì họ không muốn thế gian đè lên khí sống đang thầm thở trong lòng mình. Và họ biết, thà giữ trống mà đạo có thể chảy qua còn hơn lấp đầy rồi chết trong cái gọi là hiểu biết. Nếu rỗng là chỗ đạo trú và vô vi là cách đạo vận, thì phải sống ra sao giữa một đời vốn tôn thờ cái đầy? Làm sao để không rơi vào cái rỗng giả, rỗng ngoài miệng mà đầy vọng trong tâm? Làm sao để nhận ra từng ý nghĩ muốn hiểu, muốn kiểm soát, muốn nắm giữ đều là những cánh cửa khép lại lối vào đạo? Bởi đạo không ở nơi lời giảng, đạo khởi từ ngay chính những khoảnh khắc thường ngày, nơi người ta không để ý, nhưng khí lại bắt đầu chuyển. Vậy hãy đi vào từng lớp một, từng lát cắt như dao khắc vào đá, từng dẫn chứng như tiếng gõ vào vách tâm vọng động, cho đến khi ngay cả người đang đọc cũng không còn là người đang đọc nữa. 1. Hễ còn thấy mình biết thì chưa thể thấy đạo. Lão Tử từng nói, tri giả bất ngộ, ngộ giả bất tri. Kẻ còn biết thì chưa thật thấy, kẻ thật thấy thì không còn muốn biết. Câu ấy không phải để nghịch lý hóa chân lý, mà để lật mặt cái gọi là tri thức nếu nó chỉ đứng trên ngôn từ. Người tưởng đã thấy là người vẫn còn đứng ngoài ánh sáng mà miêu tả ánh sáng. Có một người đến gặp một vị cổ đạo sĩ, xin được học đạo. Người ấy đọc rất nhiều, viết rất nhanh, giải nghĩa Lão Tử còn nhanh hơn cả tốc độ gió lùa qua trúc rỗng. Vị đạo sĩ hỏi, con đến cầu gì? Người ấy đáp, con muốn được truyền đạo để giác ngộ như thầy. Vị đạo sĩ im lặng, rót trà vào một chiếc ly đã đầy tràn của người kia. Nước tràn lên láng. Người ấy nhíu mày, thầy làm tràn rồi. Đạo sĩ nói, tâm con cũng đang như chiếc ly này. Nếu con không đổ ra những gì đang có, thì không một giọt đạo nào có thể thấm vào. Đó là câu chuyện ai cũng từng nghe, nhưng mấy ai từng sống đúng trong câu ấy. Vì trong thế giới của hôm nay, người ta đánh giá nhau bằng chuẩn mực biết bao nhiêu. Biết nhanh là thông minh, biết nhiều là thành công, biết sâu là bậc thầy, còn rỗng là yếu, không biết là dốt, im lặng là thua thiệt. Vì vậy người ta lấp đầy mình bằng chữ, nhưng chữ chỉ phủ, không thấm. Lão Tử không viết để ai nhớ, mà để trong lòng người đọc có một chỗ bắt đầu quên. Và nếu đọc mà lòng không rỗng đi một chút, thì chưa từng bước vào một chữ nào của đạo. Hễ còn thấy mình đang nắm bắt chân lý, thì tức là đã đặt mình ra ngoài chân lý. Giống như con mắt không thể tự thấy mình, người học đạo không thể thấy đạo bằng cái tâm vẫn còn vị ngã. Vì vậy, chữ đầu tiên nên khắc lên cửa đạo là hãy cẩn trọng với cái tâm muốn hiểu. Vì khi còn muốn hiểu là còn đang đặt mình ở vị trí đối lập với đạo. Và khi còn đối lập thì rốt cuộc chỉ thấy những gì mình muốn thấy, chứ không phải thứ đang hiện thật. Chỉ khi tâm rỗng khỏi cái biết thì mắt mới thật mở và đạo mới có đường để bước vào. 2. Cái gì cũng có thì không còn chỗ cho đạo. Người đời thường sợ thiếu, sợ mình chưa đủ, sợ mình không là gì trong mắt người khác, nên cố tìm cho mình một thứ gì đó để có hiểu biết, có lý lẽ, có chỗ đứng, có bằng cấp, có danh hiệu, có một bản ngã trông như đã được tô vẽ bằng ánh sáng. Nhưng cổ nhân dạy, hễ còn chỗ nào ta gọi là có, thì chỗ đó đạo không thể vào. Hãy nhìn một khu rừng cổ, những cây cao nhất thường không chen nhau. Khoảng trống giữa chúng chính là nơi gió thổi, mây qua, chim bay, ánh sáng lọt xuống. Nếu tất cả chỉ là có, không còn khoảng, thì cả khu rừng sẽ chết trong chính cái gọi là sự đủ đầy. Trang Tử từng nói, bàn chân ta đi được vì có khoảng trống giữa các ngón. Một nắm tay siết quá chặt thì không cầm được gì lâu. Một nhà kho nhét đầy thì không đón thêm được một ngọn gió. Và một cái tâm đầy tri kiến thì không còn khe hở cho đạo trườn vào như sương khuya thấm áo.
Cái nguy của có tất cả là ta tưởng mình chẳng thiếu gì, nên không còn đi nữa, không còn tìm nữa, không còn lặng nữa, mà rơi vào một trạng thái đông cứng có vẻ an toàn, nhưng thực ra là đã ngắt kết nối với mạch sống. Có người đọc hết cả ngàn cuốn sách, có người đi khắp mọi pháp hội, có người nghe đủ tất cả pháp âm của chư tôn, chư thầy, chư tổ. Nhưng cuối cùng, khi một buổi tối thật lặng đến, họ nhận ra tâm vẫn ổn, lòng vẫn chưa an, đạo vẫn chưa thấm. Vì sao? Vì tất cả những điều ấy họ đã có, chứ không sống. Đạo không thể cư ngụ trong một căn nhà đã kín gió, không thể chảy vào một mạch nước đã bị niêm phong bằng tri thức. Vì vậy, chớ vội vui khi mình có được điều gì đó trong đạo. Vì càng có thì càng phải hỏi lại, mình còn trống không? Còn khe hở nào cho đạo tự thở không? Hay mình đã trở thành một kẻ giữ đạo như giữ tài sản? Khi một người nói, tôi đã có đạo, là lúc họ đã vô tình dựng lên một cánh cửa, khóa từ bên trong. Cái gì cũng có thì đạo không vào, vì đạo không cần ai giữ, chỉ cần người buông. 3. Trống không phải để đạt đạo, mà vì đạo vốn không thể bị đạt. Người đời học đạo phần nhiều vì muốn đạt được cái gì đó, một trạng thái, một sự bình an, một thứ gọi là giác ngộ, một sự thấu hiểu sâu sắc để từ đó an trụ trong chân lý. Nhưng Lão Tử không bao giờ gọi đạo là thứ có thể đạt, vì hễ có người đạt thì đã có kẻ để tách khỏi đạo. Và nếu có kẻ để đạt thì đạo đã trở thành đối tượng, không còn là tính thể. Hãy tưởng tượng một người đi vào rừng sương sớm. Họ nói, ta đang đi vào sương, nhưng thật ra sương ở khắp nơi. Người đó không vào mà chỉ đang tan trong sương. Nếu còn có một điểm để đạt thì họ vẫn đang đứng bên ngoài. Còn nếu thật sự đã ở trong thì chẳng cần biết mình đang ở trong cái gì. Lão Tử chưa từng dạy cách nắm bắt đạo. Ngài chỉ nói, vô vi nhi vô bất vi. Không làm mà không gì không làm được. Không đạt mà không gì không thấm vào. Vì đạo không thể bị điều khiển, không thể đo đếm, không thể chứa trong bất kỳ bình phong tâm tưởng nào. Thế nên, trống không phải là cách để đạt đến một thứ gọi là đạo, mà là trở về với trạng thái không còn ai đang đi tìm nữa. Khi người hỏi không còn, thì đạo tự khởi. Khi người muốn không còn, thì khí sống bắt đầu thở lại. Và khi người tu không còn biết mình đang tu, thì lúc đó tự nhiên là đạo. Trang Tử có kể một câu chuyện. Một người học đạo đến hỏi một vị tiên, làm sao để con bay lên như ông? Vị tiên cười, không đáp. Người ấy kiên trì luyện phép, bắt quyết, nhịn ăn, trì giới. 5 năm sau quay lại, người ấy vẫn chưa bay được. Vị tiên nói, nếu con còn biết con muốn bay, thì con còn gắn chân mình vào đất. Đạo là gió. Gió không bay, nhưng có mặt khắp nơi. Vì vậy, trống không phải là phương tiện, cũng không phải là mục tiêu. Trống là cách đạo tồn tại, chứ không phải là cách để ta chạm vào đạo. Kẻ còn muốn đạt, thì vẫn còn muốn sở hữu. Mà hễ còn ý muốn sở hữu, thì đạo như sương sớm sẽ rút vào những nơi người đó không với tới được. Vì vậy, chỉ khi không còn ai muốn nắm, thì cái rỗng mới vận động được. Và khi rỗng vận hành, đạo mới thật sự dụng. 4. Rỗng là nơi đạo vận hành sâu nhất. Có một ngộ nhận rất phổ biến, rằng trống là tĩnh, rằng rỗng là lặng, rằng càng ít, càng ẩn, càng không làm gì thì càng gần đạo. Nhưng đó chỉ là bóng dáng bên ngoài của rỗng, không phải dụng của rỗng. Lão Tử từng nói, đại âm hy thanh, đại tượng vô hình. Âm lớn thì không còn tiếng, tượng lớn thì không mang hình. Cũng như vậy, dụng lớn thì không lộ sức, và đạo khi vận hành mạnh nhất là lúc không ai nhận ra. Một dòng suối ngầm không tạo sóng, nhưng nhờ nó cả cánh rừng được sống. Một cái lưới giăng quá dày thì cá tránh, nhưng lưới mắt rộng mới bắt được dòng. Một cây cột đá đứng giữa đền, không ai nhìn, nhưng nếu thiếu nó, mái sẽ sập. Cái rỗng cũng vậy, không hiện, không nổi bật, nhưng là nơi đạo luân chuyển mà không ai hay. Vì sao?
Vì rỗng thì không cản thì đạo đi qua, không trống thì khí vận hành, không có ai làm thì mọi thứ tự được làm. Kẻ sống trong rỗng không có nghĩa là không hành, mà hành như thể không ai đang làm, như bóng trăng qua mặt nước lung linh nhưng không đẩy sóng, như gió qua khe núi mát rượi mà không để lại dấu vết. Và đó mới là dụng lớn nhất, vận mà không tỏ, tác mà không ghi, hiện mà không lộ. Có người nói, nhưng nếu không hiện, không làm, không để lại dấu, thì còn gì là dụng? Cổ nhân đáp, chính vì không thấy lộ nên không thể hỏng, chính vì không ai giữ nên không ai chiếm, chính vì không mang danh nên không bị gọi tên mà phân rã. Thế nên, đừng nhầm lẫn rỗng với sự tránh đời. Rỗng không phải là rút lui, rỗng là cách đạo vận hành mà không ai níu được, là nơi duy nhất chân khí có thể xuyên qua mà không bị lệch. Rỗng không phải để dừng lại, mà là nơi đạo vận hành sâu nhất nhưng không lưu lại dấu vết, không vang mà thấm, không đẩy mà xoay, không nắm mà biến vạn vật trở về bản thể của mình. Nắm, rỗng mới có thể phản chiếu trọn vẹn mọi thứ mà không bị nhuộm bởi bất kỳ thứ gì. Một mặt gương, nếu còn lưu bóng cũ, thì ảnh mới sẽ méo mó. Một vũng nước, nếu còn gợn sóng, thì trăng không thể in tròn. Một tấm lòng, nếu còn nắm giữ điều gì, thì lời nói ra đã không còn thật nữa. Cái rỗng không làm gì cả, nhưng chính vì không làm gì nên mới soi được tất cả. Không can thiệp, nhưng không gì không phản chiếu. Không lưu giữ, nhưng không gì không hiện. Không quyết định, nhưng ai đến gần cũng thấy lại mình. Lão Tử từng nói, đạo là vật hư vô mà dùng mãi không cùng. Nó trống nhưng không thiếu. Nó không giữ nhưng là mẹ của muôn vật. Nó không khẳng định nhưng mọi sự thật đều không ra khỏi nó. Một bậc thầy xưa kia có học trò rất giỏi luận lý, luôn bắt được lỗi trong lời thầy. Một hôm, vị thầy chỉ vào mặt nước. Con thấy gì? Con thấy phản chiếu bầu trời, cây cối và cả chính mình. Tốt, giờ khuấy nước lên. Học trò khuấy, mọi thứ biến dạng. Đấy, con có lý lẽ, nhưng tâm con chưa đủ lặng. Khi con phản chiếu điều gì, chính là lúc con không được chạm vào nó. Người học đạo, nếu tâm còn đầy ý niệm, thì tất cả những gì họ tưởng là thấy chỉ là chiếc bóng của chính mình hắt lên cảnh vật. Thấy đạo mà nhìn qua lớp ham muốn chứng ngộ, thấy người mà lọc qua tấm lưới của sợ hãi, thấy đời mà mắt đã bị phủ bụi khái niệm tích tụ suốt bao năm gom góp chữ nghĩa. Chỉ khi cái ta không còn phả màu lên mọi thứ, thì người kia, cảnh kia, sự kia mới có thể hiện ra như chính nó. Và chỉ trong cái rỗng mới có thứ thấy không còn mang dấu vết của người đang nhìn. Chiếu mà không để lại in, hiểu mà không để lại dấu. Thế nên cái rỗng không để ta biết người khác, mà là nơi để họ hiện ra mà không bị cái ta che phủ. Cái rỗng không giúp ta hiểu đạo bằng lời, mà là chỗ đạo tự soi, như trăng hiện nơi mặt hồ. Không ai vé, không ai nắm, chỉ lặng nhìn là thấy. 6. Chỉ trong cái rỗng, khí sống mới bắt đầu chuyển, và từ nơi không có gì, muôn vật khởi mà không cần ai tạo. Trong Đạo Đức Kinh, Lão Tử không nói về bắt đầu như người đời nói về sự khởi đầu. Ngài không nói, đạo làm ra vạn vật, mà Ngài nói, đạo sinh nhất, nhất sinh nhị, nhị sinh tam, tam sinh vạn vật. Tức là, đạo không làm, đạo không tạo, đạo chỉ hiện, rồi mọi thứ bắt đầu theo đó mà vận. Người đời muốn làm nên sinh động, cổ nhân không làm nên sinh khí. Người đời đầy mục đích nên sự vận hành bị giới hạn trong khuôn. Cổ nhân trống nên đạo vận không ngừng. Hãy nhìn một khu vườn còn nguyên sơ, không ai thiết kế, không ai ra lệnh, mà mầm vẫn nhú, cỏ vẫn mọc, gió vẫn luồn qua, ong vẫn tìm hoa, chim vẫn về đậu đúng nhánh. Vì sao? Vì không ai sắp đặt. Và chính cái không ấy là điều duy nhất cho phép sự sống thật bắt đầu vận động.
Cái rỗng chính là nền sinh không lời. Không bảo cây mọc mà cây tự mọc. Không dạy gió thổi mà gió tự luân. Không cần dặn nước chảy mà nước vẫn đi đúng đường. Đạo không cầm cọ vẽ bức tranh. Nhưng chính vì không vẽ nên bức tranh ấy có thể tự sinh mãi, không bao giờ giống cũ. Đạo không ban sự sống mà lặng lẽ làm nền cho sự sống khởi sinh. Có người hỏi, vậy ta cần làm gì để sống thuận theo đạo? Cổ nhân chỉ đáp, hãy giữ cho tâm mình trống, rồi con sẽ thấy không cần tìm điều gì mà mọi điều sẽ tự tìm đến con. Khi tâm còn chật, khí không chuyển. Khi ý còn chen, đạo không vận. Nhưng khi tất cả những muốn làm điều đúng đều rơi khỏi, thì điều đúng sẽ tự sống trong từng việc không tên. Thế nên, rỗng không chỉ để không, mà là để khí có thể sinh, đạo có thể vận, vạn vật có thể khởi mà chẳng cần ai tạo. 7. Khi không còn cố để trống, thì cái rỗng thật mới có thể hiện. Có những người sau khi học xong các tầng minh triết lại bước vào một nỗi bận tâm mới. Làm sao để rỗng? Phải buông thêm điều gì nữa? Phải thiền sâu đến đâu để tâm mình không còn một vướng mắc nào? Nhưng đó lại là lớp vọng tưởng cuối cùng. Muốn rỗng thì đã không rỗng. Cố gắng buông thì trong đó đã có một cái đang nắm. Lão Tử chưa từng dạy ai phải trống. Ngài chỉ ra rằng đạo không đến từ đẩy, và khi không còn gì ngăn thì nó tự thấm như gió vào cửa hé. Có một loại rỗng mà người đời tạo ra bằng kỹ thuật. Họ ngồi yên, họ ngắt kết nối, họ rời xa lời, nhưng trong lòng vẫn mong chờ một khoảnh khắc chạm vào tịch diệt. Thứ đó chỉ là rỗng được sơn nhũ, bên trong vẫn còn một cái ta đang rỗng. Cái rỗng thật không gọi tên được. Nó không giống thiền định sâu hay trạng thái ý thức thuần khiết. Nó chỉ đến khi người ấy không còn đang làm gì để đạt nó, không còn tìm mà cũng chẳng tránh, không còn nhớ mà cũng chẳng cố quên, không còn thấy mình đang trống mà chỉ sống như một cánh đồng không bày ra thứ gì, nhưng cỏ vẫn mọc, mây vẫn bay, ánh sáng vẫn chạm xuống từng hạt bụi. Trang Tử từng kể, một người ngủ quên trên chiếc bè nhỏ giữa dòng sông. Một chiếc thuyền khác trôi đến va vào chiếc bè. Người ấy không tỉnh vì không có ai để giận, vì không có ai để nhận lỗi, vì không có ai để mà phản ứng. Đó là lúc tâm thật sự không bị lay động, không vì cố gắng, mà vì không còn người bị va. Thế nên, rỗng thật không nằm trong cố gắng trở nên rỗng, mà nằm ở chỗ không còn ai cần rỗng nữa, không còn ai để giữ, không còn gì để buông, không còn thấy đây là đạo, mà đạo khi đó tự thở như chưa từng bị gọi tên. Ta có thể đọc lại 7 lần, ghi chép từng câu, trích dẫn từng đoạn. Nhưng nếu đạo chưa chạm đến một khoảnh thinh bên trong, thì tất cả vẫn chỉ là tiếng vọng qua vách đá, vang mà không sâu. Vậy, có bao giờ bạn thôi hiểu để chỉ lặng? Có khi nào đang nghe mà bỗng thấy lòng mình mềm xuống, như thể vừa có một vết nứt nhỏ trên lớp vỏ, tưởng rằng cứng chắc bấy lâu? Vì đạo không nằm trong lời, mà trong sự rơi, âm thầm của những lớp ngã tạng. Không hiện trong lúc ta nghĩ, mà ở ngay khoảnh khắc ta ngừng nghĩ. Và nếu còn có nơi nào đạo muốn bước vào, thì không phải nơi trí óc, mà là một huyệt đạo sâu, nơi cảm xúc thật nhất vừa lay động. Hãy đi tới đó, không bằng lý trí, mà bằng sự dưng dưng. Có bao giờ giữa một buổi chiều mưa nhẹ nhẹ, không ai gọi, không ai cần gì ở bạn, không có việc gì phải làm, không có điều gì cần nghĩ, mà bạn bỗng thấy trong mình một khoảng trống rất sâu. Không phải trống rỗng vì buồn, cũng không phải vì mỏi, mà là một cái rỗng không có tên gọi, như thể tất cả những điều mình từng theo đuổi bỗng không còn nghĩa lý. Tất cả những cố gắng để trở thành một ai đó bỗng nhẹ tên, và ngay cả người đang cảm nhận điều ấy cũng tan mờ. Chỉ còn một hơi thở, rỗng, lặng nhưng sáng. Trong khoảnh khắc ấy, không phải bạn đang tu, không phải bạn đang tìm đạo, cũng không phải bạn đang sống đúng như một triết lý cao siêu nào. Bạn chỉ không còn là gì cả.
không còn vai, không còn gắng, không còn một ai phải chứng minh điều gì. Và lạ thay, chính khi ấy có một dòng khí rất lặng bắt đầu chuyển trong ngực. Không lời, không hình, nhưng thấm như suối thấm đá, ấm như mặt trời ẩn sau mây, nhẹ như cánh gió lùa qua cổ áo mà không ai mời. Và bạn nhận ra, hóa ra bấy lâu nay, đạo vẫn ở đó, chỉ là mình chưa từng để đủ trống để nó bước vào. Lúc ấy, không ai khen bạn là người tu giỏi, không ai thấy bạn đã đắc gì, không ánh sáng thần bí, không rung động kỳ lạ. Chỉ có một tiếng thở rất nhẹ, như trăng vừa chạm xuống lòng hồ. Bạn không ngộ ra gì, không có chữ nào để nói lại. Nhưng từ giây phút ấy, bạn biết mình sẽ không còn sống như trước nữa. Không phải vì bạn đã có đạo, mà vì bạn đã thấy chỉ khi không là gì thì đạo mới có thể thở được trong mình. Và có thể, từ đó về sau, bạn sẽ chẳng bao giờ cố trở nên rỗng nữa. Chỉ sống sao cho đừng quá đầy. Chỉ đi sao cho gió còn có thể đi qua. Chỉ làm sao cho không ai cần biết ai đang làm. Chỉ hiện diện như một khoảng trống giữa những náo loạn của đời, nhưng làm tươi lại cả một góc trời. Đây là đỉnh, không phải để đứng trên, mà để rơi xuống. Rơi vào cái không thể nói, cái không ai hỏi, cái không cần giữ lại bằng ký ức, vì nó đã sống trong mình dưới tên gọi không. Nếu khoảnh khắc vừa rồi khiến bạn dừng lại, thì đó không phải là đoạn văn, mà là một khe mở. Và nếu lòng bạn vừa khẽ mềm, đó không phải vì câu chữ, mà vì có thứ gì thật hơn trong bạn vừa lên tiếng. Nhưng sẽ có lúc bạn đứng dậy, trở lại công việc, trở lại đời sống, trở lại với con cái, người thân, đồng nghiệp, chợ búa, cơm áo. Vậy rỗng có còn đó không? Hay chỉ là một xúc cảm thoáng qua rồi tan vào thực tại ồn ào? Đạo, nếu chỉ có ở trong tĩnh thì chưa phải là đạo. Đạo, nếu không sống được giữa chợ đời thì chưa thấm. Vậy làm sao sống cái rỗng mà không trở thành vô dụng? Làm sao hành cái không mà vẫn tròn được cái đang? Không phải bằng cách bỏ đi, mà bằng một dạng hiện diện khác, nhẹ như khí, nhưng có mặt trong từng hành động. Và đó là nơi ta đang bước tới. Trong đời sống hôm nay, thật khó để giữ mình trống. Bạn thức dậy đã thấy tiếng ồn. Bạn đi làm đã thấy kỳ vọng. Bạn mở mạng đã thấy thiên hạ nói quá nhiều thứ. Và cả ngày, người ta nhét vào mình bao nhiêu điều. Phải giỏi hơn, phải nhanh hơn, phải thể hiện, phải biết nói, phải có chính kiến, phải chứng minh mình không lạc hậu. Giữa tất cả những cái phải ấy, rộng không còn là lựa chọn. Nó trở thành một điều kỳ lạ, một trạng thái bị hiểu lầm hoặc bị xem thường. Nhưng nếu ai đã từng chạm được vào một khoảnh khắc không còn là gì cả, thì người ấy sẽ không còn sống như trước nữa. Không phải vì họ từ bỏ đời, cũng không phải vì họ trí tuệ hơn ai, mà vì họ thấy rõ sự sống thật không thể vận hành nếu tâm người quá đầy. Người quá đầy thì nghe không được, hiểu không đúng, nói không nhẹ, nhìn đâu cũng thấy bản thân mình trong đó. Vậy, sống trống không phải là rút lui, mà là giảm một nửa ý muốn chen vào câu chuyện của người khác. Lắng nghe mà không sẵn lời đáp, gặp chuyện mà không vội khép kết luận, làm một việc mà không cần ai biết mình đang làm điều đúng đắn. Trống là giữ cho tâm mình đủ rộng để người khác được hiện ra dù họ đang lầm lạc, đang bối rối, đang trái ngược với mình. Trống là giữ cho câu nói của mình không lấn át sự im lặng. Trống là trong mỗi ngày sống giữa đời, biết dừng một chút trước khi phản ứng, trước khi đăng một điều gì, trước khi lên tiếng bào chữa hay chỉnh người khác cho đúng ý mình. Người có trí không phải là người nói câu nào cũng sâu, mà là người biết khi nào thì không cần nói. Người có đạo không phải là người sống khác hẳn với đời, mà là người sống trong đời mà vẫn không bị đời trói buộc. Bạn không cần rời khỏi phố xá, bạn không cần tắt mạng, bỏ việc hay vào rừng. Bạn chỉ cần giữa lúc người ta đang lớn tiếng, bạn giữ được một khoảng lặng.
Giữa lúc phải ra quyết định, bạn không vội vã. Giữa lúc lòng người loay hoay chạy theo mọi thứ, bạn không chen chân mà cũng không đứng yên. Chỉ đi như một dòng khí không mang mùi trần lụy. Đó là sự ứng hiện âm thầm của trống. Không cần ai biết bạn đang sống khác. Không cần tên gọi cho lối sống ấy. Vì ngay khi nó được gọi tên thì nó đã không còn là nó nữa. Nếu rỗng đã bắt đầu sống trong bạn thì có lẽ chẳng còn điều gì phải nói thêm nữa. Vì mọi điều có thể nói đã được nói, và những gì không thể nói lại chính là thứ đang rì rào bên dưới từng nhịp thở của bạn bây giờ. Vậy, còn cần gì thêm ngoài một khoảng lặng để mọi tầng khí vừa mở có chỗ mà lan ra? Không cần hiểu thêm, không cần ghi nhớ, không cần giữ lại, chỉ cần thở một hơi thật sâu và thấy bên trong đã không còn chật nữa. Có người đi cả đời để tìm một tiếng gọi từ bên ngoài, nhưng đạo chưa từng phát ra tiếng nào. Có người học hết bao nhiêu sách, nghiền hết lời cổ nhân, nhưng chưa từng biết giữ yên một khoảng trống trong lòng mình đủ lâu để đạo có thể vào. Kẻ mạnh thường tìm cách chiếm lĩnh, người khôn thường tìm cách hiểu. Chỉ người thuận đạo mới biết rỗng là trạng thái để sống, không phải để đợi. Nếu đến cuối cùng bạn không còn lý do để giữ lại điều gì và cũng không cần lý do để buông ra điều gì, thì đó là lúc cái không nói gì đang nói. Như chiếc bình chỉ đựng được nước khi bên trong rỗng, như ống tiêu chỉ tạo ra âm thanh khi giữa lòng nó là khoảng trống, như người nhìn lên trời đêm chỉ có thể thấy sao khi tắt hết đèn trong lòng. Không có điều gì cần học thêm, chỉ cần ngồi xuống rất sâu nơi không còn lời nào vang lên. Và nếu có điều gì lặng lẽ xuất hiện thì đó không phải là đạo, mà là chính bạn, vừa rỗng và cũng vừa trọn vẹn. Khi một câu chuyện khép lại, đó không phải là dấu chấm hết, mà là cánh cửa lặng lẽ mở ra, dẫn lối ta bước vào một tầng sâu khác của hiện hữu. Cảm ơn bạn đã lặng thầm đồng hành cùng ngẫm đến cùng, bởi đôi khi chỉ cần một phút tĩnh lặng thật sự cũng đủ để rung chuyển và thay đổi, không chỉ một đời người. Ngẫm đến cùng, nơi mỗi con chữ không chỉ để nghe, mà để cảm nhận bằng trái tim, chiêm nghiệm bằng trí tuệ và tỉnh thức trong thinh lặng.